Hi guys, welcome back to Learning English through Movies with Partial. Partial chúng mình đã sản xuất được 10 video trong series này rồi đấy. Các bạn cảm thấy những video này của chúng mình như thế nào? Chúng mình muốn lắng nghe những ý kiến phản hồi từ tất cả các bạn. Trong video lần này, chúng mình mang tới cho các bạn một bộ phim mới. Mình nghĩ các bạn đã đoán ra rồi, đó là Kỷ băng hà. Tên tiếng Anh là Ice Age. Chúng mình chọn và làm về những bộ phim tuổi thơ để các bạn vừa có thể ôn lại những kỷ niệm tuổi thơ và vừa học được những kiến thức tiếng Anh từ đó. Đôi chút về nhân vật trong phim này nhé. Nhân vật này tên là Sid, một con lười. Sloth, đây là Manny, một con voi ma mút. Mammoth, và đây là Diego, một con hổ răng kiếm. Smilodon. Ok, cùng theo chân các nhân vật để học tiếng Anh nha. Hey, he's wearing one of those baby thingies. So if he poops, where does it go? Humans are disgusting. Okay, you. Check for poop. Hey, why am I the poop checker? Because returning the runt was your idea. Because you're small and insignificant. And because I'll pummel you if you don't. Why else? Now, Sid! Ew! Yuck! Ew! I mean, my goodness. All right, look out, coming through. Hey, watch out! Stop waving that thing around! Ooh, I'm gonna slip. Phân cảnh đầu tiên, các bạn hãy nghe và điền vào chỗ trống nhá. Chỉ một từ thôi. Hey, he's wearing one of those baby thingies. Các bạn nghe ra từ này chứ? Dành cho các bạn khán giả đã theo dõi những video của chúng mình có phân tích từ thingy này trong một video trước rồi. Nếu chưa xem, các bạn có thể click vào video đó để xem nha. Chúng mình để link dưới phần bình luận nhé. Thingy là một thứ gì đó mà người ta tạm thời chưa nhớ ra tên, hoặc người nói cố tình nói thế. Thingy trong ví dụ này sẽ hiểu là diaper, nó là bỉm hoặc là tã cho trẻ con đấy. Tiếp theo, Sid bảo So thì đây là kiểu hỏi rất là xuồng xã nhé các bạn. Dùng với bạn bè thì được, mà nếu nói chuyện với người lớn dùng kiểu này có thể bị coi là thiếu tôn trọng, thì cũng giống như tiếng Việt vậy thôi á, kiểu nói trống không ấy. Phân cảnh này các bạn lại tiếp tục nghe và điền vào chỗ trống nha. So if he poops, where does it go? Đáp án là if he poops. Dành cho những bạn nào chưa biết thì từ poop này là ẻ nha các bạn. Chúng mình có một vài từ liên quan tới việc bài tiết. Chúng mình có pee hay poop là phiên bản xuồng xã của đi tiểu và đi ị. Lịch sự hơn, chúng ta có go number one, go number two, sẽ có nghĩa là đi nặng với đi nhẹ đấy. Còn theo phiên bản khoa học hơn thì sẽ là urinate, tiểu tiện, defecate, đại tiện. Trong câu này có xuất hiện hiện tượng nuốt âm. Âm hờ trong tiếng Anh là một trong những bán nguyên âm rất là yếu. Cụ thể trong tình huống này luôn, âm hờ bị âm F đằng trước chiếm mất luôn. Người bản xứ khi nói nhanh thì họ sẽ nói là iffy. Câu ở đằng sau thì đây là hiện tượng nối âm. Nối âm Z vào, ít các bạn ạ. Phát âm là does it. Các bạn dành chút thời gian luyện phát âm câu này nha. So if he poops, where does it go? Ok, phân cảnh tiếp theo các bạn tiếp tục nghe và điền vào chỗ trống nha. Okay, you. Check for poop. Hey, why am I the poop checker? Because returning the runt was your idea. Có phải các bạn đã nghe ra là run đúng không? Mà đáp án là runs. Lý thuyết thì có âm tờ đó, mà khi nói nhanh thì người bản xứ runs người ta cũng đọc y chang như run luôn. Dành cho những bạn nào chưa biết, trong đàn con thường sẽ có một con yếu nhất, còi cọc nhất. Con đấy người ta gọi là runs. Trong ngữ cảnh của bộ phim, runs là chỉ đứa bé này này. Nội dung của bộ phim là ba nhân vật chính, một con lười, một con hổ răng kiếm, một con voi ma mút đang cố đưa một đứa bé về với gia đình. Ở phân cảnh này xuất hiện Insignificant. bạn nào thi IELTS thì chắc chắn chẳng có xa lạ gì với cái từ significant này nữa đúng không? Là quan trọng, đáng kể. Insignificant là không đáng kể. Ý Manny nói Sid nhỏ bé và không quá quan trọng. Phân cảnh tiếp theo, And because I'll pummel you if you don't. chắc có từ này là từ mới phải không? Pummel là đập liên tục như thế này này. Sau đó Sid trả lời là Why else? các bạn có thường hay nghe thấy cô giáo ở trên lớp hỏi what else không? Else có thể đứng sau những từ để hỏi. Ví dụ như what else, how else, when else, where else, who else, why else. Why else? Now, Sid! Ew! Yuck! Ew! Dựa vào ngữ cảnh, mình nghĩ chưa cần giải thích thì các bạn cũng vẫn hiểu ew, yuck là gì rồi đúng không? Nó giống như kiểu là eo ơi của tiếng Việt đấy. I can kiss you! Yuck! Yuck! Hey, wide body, curb it next time! Oh, jeez. Oh, yuck! Oh, yuck! Ew! Yuck! Ew! I mean, my goodness. All right, look out, coming through. Hey, watch out! Dành cho những bạn nào chưa biết,
look out hay là watch out thì đều có nghĩa là cẩn thận. Và đây là thử thách cuối cùng của video này. Hãy nghe và điền vào chỗ trống nha. Stop waving that thing around. Ooh, I'm gonna slip. Có bạn nào nghe ra được là sleep không? Tôi sẽ ngủ á. Có gì đó sai sai nhở. Và đáp án của chỗ trống là sleep này cơ các bạn ạ. Sleep là trượt ngã. Ok, cùng nghe lại toàn bộ đoạn clip cùng với những câu hỏi ứng dụng nha. Hey, he's wearing one of those baby thingies. So if he poops, where does it go? Humans are disgusting. Okay, you. Check for poop. Hey, why am I the poop checker? Because returning the runt was your idea. Because you're small and insignificant, and because I'll pummel you if you don't. Why else? Now, Sid! Ew! Yuck! Ew! I mean, my goodness. All right, look out, coming through. What? Out! Stop waving that thing around. Ooh, I'm gonna slip. Whoa! It's clean. Got ya.